Trên đời này, thứ thay đổi dễ dàng nhất là lòng người. Thứ không thể ép buộc, cưỡng cầu lại chính là tình cảm. Yêu một người không sai, nhưng chỉ vì một người, một hình bóng nào đó mà bỏ lỡ đi cả cuộc đời, mà dằn vặt bản thân, chỉ sợ người ta rời xa mình sẽ hóa điên hóa dại, sẽ sụp đổ cả bầu trời thì không đáng. Đừng buồn phiền vì người ta nữa, vốn dĩ tâm người ta đã có điểm dừng rồi. Như hình tròn đấy, chỉ có một điểm thôi, họ đã có tâm điểm của mình rồi. Đừng buồn nữa, rồi cũng qua thôi. Thật ra, bạn có thể quyết định cuộc đời mình, thì người khác cũng vậy. Bạn thích họ không có nghĩa họ cũng phải thích bạn. Cứ trách sao lỡ một duyên kiếp nhân gian, trách sao duyên kiếp này lại hứa hẹn đến kiếp sau. Tình cảm là thứ khó nói, khó đoán và không ngờ được nhất trên đời này. Có khi tận tình chăm sóc cây chẳng mọc, vô tình cắm liễu liễu lại xanh. Không phải cứ chân thành sẽ có được thứ xứng đáng. Một lộ tinh hà lãng mạn, đàn hát, tài vẽ tranh giỏi, cùng sự kiện tỏ tình 56 lần cũng chẳng bằng một lời xin lỗi tới muộn của Dư Hoài. Bao nhiêu năm bên cạnh cũng thua một lần gặp lại. Rõ ràng dù bỏ ra rất nhiều nhưng lại chẳng đáng bao nhiêu. Thật ra đó không phải là cố chấp của tuổi trẻ, chỉ là cố gắng rằng cả thanh xuân để theo đuổi một người, biết rằng họ là người cả đời mình không quên. Nhưng khi họ thực sự đã có một nhân duyên khác thì mọi thứ chỉ là bỏ đi thôi. Vốn dĩ họ không coi mình là một sự ưu tiên, nhưng cách mình làm với họ, họ cũng không nghĩ mình là sự lựa chọn ngoài lề. Bởi với họ, gần gũi lắm thì là bạn bè thân thiết, xa cách một chút không thua gì người dưng nước lã. Nhiều khi, thời điểm, duyên số, lòng người cũng chỉ là mối góc thôi. Quan trọng, sống theo lý trí, ít sống vì tình cảm, theo sự lựa chọn của trái tim mình. Cũng tránh trách đời người mà mấy ai chả sợ nuối tiếc, sợ rằng hôm nay không có được thì cả đời này cũng không có được. Người ta chưa bao giờ nhớ đến mình, chưa bao giờ muốn mình bước vào cuộc đời của họ. Cố chấp cũng là mất giá bản thân, làm họ tránh xa mình hơn thôi. Chả ai đánh thức được người giả vờ ngủ, cũng chẳng thể làm siêu lòng người không có tình cảm với mình. Đã bao giờ bạn dằn vặt chính mình không tốt ở đâu, mình thua kém ở điểm nào? Thật ra không phải bạn không xinh, bạn nhiều khuyết điểm. Có khi vì người ta không thích bạn thì mãi mãi vẫn không thích mà thôi. Đâu phải cứ dằn vặt như Tiểu Hy sẽ có được ngày giang thần rung động. Thật ra ngoài đời này vẫn có, nhưng nó là hãn hữu. Cuộc đời mà cái gì cũng xảy ra. Vì thế đừng tô hồng cuộc sống quá, thực tế nó phũ phàng hơn rất nhiều. Đến một thời điểm, bạn sẽ rũ bỏ được thứ tình cảm một phía lâu nay của mình. Thay vào đó là một tình cảm bình yên, thầm lặng. Một tình yêu mà bao người trưởng thành ai cũng mong muốn. Lúc này, người ta không còn cố chấp theo đuổi những thứ không theo đuổi, mà an phận thủ thường, theo thứ tình cảm an toàn, ổn định, tự chịu trách nhiệm với đời mình. Thế nhưng, mình chỉ vì một đời để sống mà thôi. Và mình vẫn còn trẻ, vẫn còn thời gian để va vấp trong cuộc đời này. Đừng để sau này sẽ phải hối tiếc ngày xưa mình không theo đuổi được họ. Ngày xưa mình sống thật buồn tẻ. Ngày xưa mình chưa bao giờ cố gắng. Ngày xưa mình phí phạm nhiều thứ quá. Thanh xuân năm tháng đã đi, sẽ chẳng thể trở lại. Đừng buồn nhiều quá. Hãy tin vào chính mình và tìm được người xứng đáng hơn. Đừng buồn vì những người không đến với ta. Trong em cũng nhiều rồi, tình yêu này đâu có lỗi gì, lỗi là thuộc về hai chúng ta. Yêu gặp nhau là duyên, khi hết duyên tự đi, nghĩ vậy cho nhẹ lòng hơn. Đừng oan trách đừng than vãn vì phía
trước hai ta sẽ còn đoạn đường rất dài. Tình yêu đó sẽ mãi chỉ là kỷ niệm thôi anh, sẽ không còn những yêu thương cũng như giận hờn. Ngày mai nắng sẽ ấm sẽ là một ngày tươi xanh, ngày mai sẽ bước tiếp con đường mà ta đã chọn. Để rồi khi quay lưng anh lại nhìn về quá khứ, sẽ không còn những yêu thương cho nhẹ lòng hơn. Em yêu anh, nếu như mình đã quyết định vậy thì giờ anh cũng chẳng biết phải thế nào. Mình chia tay nhau từ đây, tổn thương trong em cũng nhiều rồi. Tình yêu này đâu có lỗi gì, lỗi là thuộc về hai chúng ta. Yêu gặp nhau là duyên, khi hết duyên tự đi. Nghĩ vậy cho nhẹ lòng hơn. Đừng oan trách nữa nhé, xin người hãy đừng than vãn. Vì phía trước hai ta sẽ còn đoạn đường rất dài. Tình yêu đó sẽ mãi chỉ là kỷ niệm thôi anh, sẽ không còn những yêu thương cũng như giận hờn. Ngày tươi xanh, ngày mai sẽ bước tiếp con đường mà ta đã chọn. Để rồi khi quay lưng anh lại nhìn về quá khứ, sẽ không còn những yêu thương cho nhẹ lòng hơn. Mai này khi mọi chuyện qua đi, tình ta sẽ phải xa. Duyên mình lỡ, tình cũng đã xa. Gặp nhau xin đừng đi.